Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái bánh này rất là ngon luôn, dai dai giòn giòn. Có cái vị thì mặn ngọt nè, thơm béo. Chỉ cần một loại bột năng thôi các bạn. Bánh trong veo à. Mà bánh này thì mình làm bữa nay vậy nè, mình ăn được 2 ngày luôn. Bánh vẫn ngon nha và thơm phức luôn. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện luôn. Ở đây thì mình có dùng 50g đậu xanh, ngâm nước cho nó nở rồi các bạn cho nước vào nấu chín. Nấu với lửa nhỏ đến khi mà phần đậu nó mềm nhừ là được rồi. Hoặc là các bạn ngâm nước mềm rồi mình đi hấp chín cũng được nữa, làm sao miễn chín là được à. Mình dùng 300g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh, lường bằng 2 cái chén. Chút xíu muối. Và đây là 100g thịt nạc mình xay ra đó, các bạn có thể băm nhỏ nhỏ cũng được. Thì mình lấy là 150g đậu xanh đã chín, hành tím và tỏi, một chút nữa mình sẽ băm ra nha. Pha bột luôn, các bạn sẽ cho hết phần bột năng vô đây, 2 chén bột năng. Nếu mà mua lẻ thì nó là bột mì tinh á. Rồi mình dặn thêm nửa muỗng cà phê muối. Các bạn sẽ trộn sơ cái nha, cho nó đều với muối á. Và lượng nước mình dùng ở đây là 300g bột, 600ml nước. Mình dùng tỷ lệ 1 bột và 2 nước. Và 600ml nước này thì các bạn lường bằng 3 chén, nhưng mà không có đầy quá nha, 3 chén lưng thôi. Mình sẽ trộn đều lên, hòa tan kỹ cái phần bột năng. Bánh này thì dễ làm mà ăn lại ngon nữa. Để bột đây cho nó nở. Mình sẽ đi băm cái phần hành tím và tỏi vào 2 muỗng canh dầu ăn, phi cho nó vàng thơm lên. Khi tỏi đã thơm, mình sẽ cho cái phần thịt vào xào. Xào thịt thì các bạn để lửa lớn nha, cho thịt nó săn và nó rời ra. Xào cho nó rời và nó thơm lên. Như vậy là được rồi, mình sẽ cho hết cái phần nhân đậu xanh vô. Mình làm cái bánh này có độ mặn, có độ ngọt, ăn nó không có bị ngán. Cũng trộn đều. Nêm vào đây 1 muỗng canh đường, muỗng canh hạt nêm, thêm chút xíu tiêu xay, rồi trộn đều lên. Phần nhân của mình sẽ có cái vị vừa vừa thôi nha, mặn mặn nhẹ nhẹ, không có quá đậm. Thì bây giờ mình khuấy đều cái thau bột lên. Các bạn sẽ khuấy bột trong cái chảo chống dính để giúp cho bột của mình nó không có bị dính á. Và để cho bột nó bóng hơn, mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn đảo đều. Mình khuấy bột thì mình để lửa vừa thôi, đừng có lớn quá. Và khuấy vậy nè, để cho nó đều bột. Lúc này thì thấy nó nặng tay. Nếu mà các bạn không khuấy bột thì nó sẽ bị ốc trâu ha. Mình khuấy đều. Nó sẽ khô lại nè, khô từ từ đó. Lúc này thì thấy cái phần bột ướt nó đã ít hơn rồi, nó tụ thành khói. Rồi mình tắt bếp được rồi, cái chảo còn nóng, các bạn khuấy đều nó sẽ khô bột á. Phần nhân sau khi mà mình để nguội thì bây giờ mình sẽ đi vo nhân trước, xong rồi chút nữa mình làm bánh. Mỗi một cái viên bánh là 1 muỗng cà phê nhân. Vo cho nó tròn xong rồi các bạn để qua một bên. Cái bánh này mình làm nhỏ thôi, không có làm lớn quá nha. Cứ vo tròn rồi các bạn để sang bên luôn. Làm lần lượt cho đến hết phần nhân. Xong rồi, bây giờ mình chuẩn bị lá chuối để gói bánh. Bột này thì nó sẽ tụ thành khói như nè, lúc này nó vẫn còn nóng. Thì các bạn có thể mang thêm bao tay. Bột của mình rất là mịn ha. Mình sẽ lấy mỗi một cái viên bột, có thể gấp đôi cái viên nhân là cái bánh của mình nó vừa đó. Các bạn sẽ dàn mỏng ra rồi mình cho nhân vào giữa, túm nó lại. Cái bột năng này gói bánh nó dễ lắm. Rồi túm tròn lại, vậy là xong cái bánh rồi đó. Làm lần lượt nha. Các bạn cũng lấy một cái viên bột gấp đôi viên nhân là vừa, không cần phải chính xác. Mình dàn cho nó mỏng ra rồi mình túm đều lại. Bột này nó dính lắm, các bạn chỉ cần túm nhẹ là nó sẽ bám chặt với nhau. Lá chuối thì mình sẽ dùng một cái miếng lá vừa thôi ha, không tới gang tay,
quấn thành hình cái quặng vậy nè. Rồi các bạn sẽ cho bánh vô. Bánh bột năng hoặc là bột gạo thì mình không cần dùng dầu ăn thoa lá. Còn đặc biệt bột nhiếp thì các bạn phải thoa lá bằng dầu ăn, không thôi là nó dính lắm. Xong rồi mình để qua một bên. Mình sẽ gói thêm một cái nữa cho các bạn xem kỹ hơn nha. Lá chuối thì các bạn nhớ mình phơi nắng một chút xíu cho nó dẻo, thì gói không có rách lá. Mình đã làm xong hết rồi nè. Được bao nhiêu đây bánh, những cái bánh tròn vo, nu, nhìn thấy cưng quá. Sẽ chất vô trong cái nồi hấp. Nếu mà không có nồi hấp thì các bạn lót bằng cái rổ tre hoặc là rổ inox cũng được. Bắt sẵn nước sôi. Bánh này mình sẽ hấp trong vòng 15 phút với lửa vừa. Đúng thời gian rồi. Mở nắp ra nha. Bánh đã chín rồi đó. Bánh bột lọc đã sẵn sàng. Có độ thơm ngon từ lá chuối nè. Đối với những cái bánh truyền thống á, thì thường làm trong lá chuối, vì lá chuối nó có cái mùi thơm đặc trưng nè. Và mình để trong lá chuối á, 2-3 ngày bánh ăn vẫn ngon, không có bị hư nữa. Rồi mình đã chất ra nè các bạn. Có thể ăn nóng hoặc là mình chờ nguội bớt. Bánh này thì ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon hết trơn á. Nhìn quá trời dễ thương luôn. Những cái bánh nhỏ nhắn xinh xắn. Làm lớn quá thì mình ăn một lần dễ bị ngán. Làm nhỏ nhỏ vậy nè, các bạn ăn nó vừa ngon. Ăn lần 2-3 cái vẫn không bị ngán luôn á. Bột thì trong veo. Bánh thì cũng còn hơi ấm ấm nhẹ, không có nguội quá đâu. Nếu nguội hơn thì cái độ dai nó còn tăng lên nhiều nữa đó. Nhìn cái phần nhân cũng hấp dẫn nữa. Rồi bây giờ mình sẽ bẻ ra bên trong nha, cho các bạn xem cái độ dai ngon của bột. Và cái phần nhân á, nó đậm đà lắm. Bột năng thì mình làm nó giòn giòn nè, và nó dai dai. Và tỷ lệ nước như vậy á, thì các bạn để nguội bánh ăn vẫn ngon. Không có bị cứng quá đâu. Ăn vừa miệng thì nó sẽ ngon hơn ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ ăn thử nè. Xin mời các bạn cùng thưởng thức với mình. Cái nhân mình nêm cũng vừa miệng, phần bột thì mặn mặn kết hợp lại rất là vừa miệng luôn. Có cái vị đậm đà, không có quá mặn nha. Các bạn nêm nhân vừa ăn thì phần bột nó sẽ vừa, ngon lắm. Bánh trong veo mà dễ làm nữa. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện cho gia đình thưởng thức đi. Và đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ, chia sẻ những video trong kênh giúp mình nữa nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.